Bí ẩn nơi công sở, từ chuột túi đến hiệu ứng mồi. Chào mọi người đã đến với chuyên mục phân tích hôm nay. Có bao giờ mọi người thắc mắc tại sao ở nơi văn phòng hiện đại là thế mà đôi khi chúng ta lại cư xử, hành động y hệt như bản năng của động vật hoang dã không? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng bóc tách những bí mật tâm lý ẩn giấu đằng sau những tình huống khó xử hàng ngày và khám phá cách dùng chính tâm lý học để hack lại bộ não của mình nhé. Bắt đầu thôi nào. Ok, hãy cùng đi sâu vào vấn đề này nhé. Tưởng tượng xem, bạn bước vào một chiếc thang máy đông đúc, cửa vừa đóng lại là một sự im lặng tuyệt đối bao trùm. Tự nhiên, tất cả mọi người đều dán mắt vào mấy con số đang nhảy trên cửa thang máy một cách vô hồn, không một ai nhìn ai cả. Chuyện này cực kỳ quen thuộc đúng không? Tại sao một hành động tưởng chừng lúng túng và vô nghĩa thế này lại được tất cả chúng ta làm một cách tự động, cứ như được lập trình sẵn vậy? Chắc chắn không phải tự nhiên đâu. Câu trả lời thực chất nằm ở một con số khá thú vị, 80. Các nghiên cứu tâm lý học về hành vi chỉ ra rằng, về mặt bản năng, con người luôn cần một vùng đệm không gian cá nhân khoảng 80cm để thực sự cảm thấy an toàn. Kiểu như một chiếc bong bóng vô hình bao quanh chúng ta vậy đó. Cứ đứng ngoài bán kính 80cm này thì não bộ sẽ thấy hoàn toàn thư giãn và giao tiếp xã hội bình thường. Nhưng mà, chuyện gì sẽ xảy ra khi cái bong bóng bảo vệ này bị chọc thủng? Rõ ràng rồi, trong một cái hộp chật ních như thang máy, khoảng cách 80cm đó chắc chắn bị vi phạm. Khi có người lạ xông vào không gian cá nhân của chúng ta ở cự ly quá gần, nó không chỉ đơn giản là gây ra một chút khó chịu đâu. Sâu thẳm bên trong, hệ thống báo động đỏ của não bộ ngay lập tức bị kích hoạt. Nó tạo ra sự lo âu tột độ và đánh thức luôn cả những xung động phòng thủ, thậm chí là bản năng gây hấn nguyên thủy nhất. Cơ thể bạn lúc đó, theo đúng nghĩa đen, đang dục dịch chuẩn bị cho một cuộc đụng độ. Và điều này minh họa một cách xuất sắc một điểm tương đồng cực kỳ thú vị giữa dân văn phòng chúng ta và những chú chuột túi ở tận nước Úc. Các nhà hành vi học nhận ra rằng khi hai con chuột túi lao vào một trận đấm bốc nảy lửa, bạn biết chúng làm gì để đình chiến không? Chúng không bỏ đi ngay đâu. Thay vào đó, chúng đột nhiên ngồi xếp thành một hàng, vai kề vai và cùng nhìn chằm chằm về một hướng duy nhất. Y hệt cái cách chúng ta đứng im re trong thang máy vậy. Thực chất, đây là một cơ chế sinh tồn vô cùng tinh vi. Bằng cách tập trung vào một điểm thứ ba trong môi trường xung quanh thay vì nhìn thẳng vào mắt đối phương, cả chuột túi và con người đều đang tắt đi bản năng chiến đấu của mình. Cánh cửa thang máy vô tình trở thành điểm thứ ba hoàn hảo đó. Nó phân tán sự chú ý chung, ngầm gửi một thông điệp an toàn đến não bộ của những người xung quanh rằng, này, tôi không phải là mối đe dọa nhé, tôi không có ý định gây chiến đâu. Một cách tuyệt vời để giữ hòa bình trong không gian hẹp mà chẳng cần hé nửa lời. Phần thứ hai, đối phó với đồng nghiệp đáng ghét. Bây giờ, chúng ta sẽ chuyển từ sự ngột ngạt của không gian vật lý sang một không gian tâm lý giam cầm không kém. Chìa khóa để giải quyết mấy cơn đau đầu nơi công sở nằm ở một khái niệm gọi là hiệu ứng mồi. Về cơ bản, bộ não của chúng ta không xử lý các luồng thông tin một cách độc lập đâu. Những sự kiện xảy ra ngay trước đó sẽ dọn đường, hay có thể nói là làm mồi, định hình luôn lăng kính để chúng ta đánh giá sự việc tiếp theo. Kích thích ban đầu tạo ra một cái khung tư duy, và mọi thứ xảy ra sau đó đều vô tình bị bóp méo sao cho vừa vặn với cái khung đó. Bây giờ, điều thực sự thú vị ở đây là cách các tập đoàn tỷ đô hiểu rất rõ và áp dụng cái hiệu ứng mồi này. Nhìn câu trích dẫn này xem. Coca-Cola có một quy tắc tiếp thị bất gì bất dịch, đó là không bao giờ phát sóng quảng cáo của họ ngay sau một bản tin thời sự thảm khốc hay tiêu cực. Tại sao ư? Bởi vì chính những cảm xúc nặng nề từ bản tin đó sẽ làm mồi cho tâm trí khán giả, khiến họ vô tình gắn luôn sự tiêu cực u ám đó vào hình ảnh của lon nước giải khát. Thật sự là quá rủi ro. Vậy điểm mấu chốt là chúng ta hoàn toàn có thể lật ngược ván cờ, sao chép cách làm này để tự bảo vệ mình trước những đồng nghiệp hay gây ức chế. Nếu chuẩn bị bước vào cuộc họp với một người lúc nào cũng khiến bạn sôi máu, đừng có mang nguyên tâm lý xu lông nhím vào đó. Hãy làm theo 3 bước sau. 1. Dừng lại một nhịp trước ngưỡng cửa. 2. Chủ động lẩm nhẩm những từ tích cực trong đầu. Và 3. Cứ thế quan sát xem thái độ của chính mình bắt đầu mềm mỏng đi như thế nào nhé. Cụ thể hơn nhé, hãy nhìn vào danh sách từ khóa này: thoải mái, vui vẻ, lịch sự. Nghe thì có vẻ hơi sến sư hay giống tự kỷ ám thị đúng không? Nhưng không hề, đó là một thủ thuật khoa học thần kinh cực kỳ hiệu quả đấy. Việc chủ động nhẩm đi nhẩm lại những từ này ngay trước khi giáp mặt chính là cách chúng ta ném một cái mỏ neo tích cực vào tiềm thức. Bộ não sẽ tự động gom những từ ngữ này làm nguyên liệu để thiết lập tông màu cho cuộc trò chuyện, thay vì bị cuốn vào sự khó chịu quen thuộc từ trước. Thật luôn, quá trình tự lẩm bẩm đơn giản này thực sự đánh lừa được hệ thống cảnh báo của bộ não đấy. Nó ngắt ngay luồng cảm xúc tiêu cực trước khi chúng kịp bùng cháy. Thay đổi nhận thức sẽ làm thay đổi thực tại. Khi bạn bước vào cuộc họp với một tâm thế đã được làm mồi kỹ càng bằng sự lịch sự và thoải mái, thì đột nhiên không khí trở nên bớt căng thẳng hơn hẳn, cảm giác dễ thở hơn và người đồng nghiệp kia tự dưng cũng bớt đáng ghét đi một chút. Đơn giản vì lăng kính của bạn đã được chủ động thay sang một màu sáng hơn rồi. Nghĩ lại mà xem, thật đáng kinh ngạc đúng không? Dù đang làm việc trong những tòa nhà chọc trời hào nhoáng, sai toán công nghệ tối tân, chúng ta vẫn bị chi phối mạnh mẽ bởi những bản năng sinh tồn nguyên thủy nhất. Bằng chính là việc chúng ta cứ phải nhìn chằm chằm vào cửa thang máy để tránh xung đột như những chú chuột túi vậy. Nhưng tin vui là não bộ của chúng ta vô cùng mềm dẻo, chỉ vài từ ngữ lướt qua trong đầu cũng đủ sức bẻ lái cả cục diện một ngày làm việc.
Vậy câu hỏi đặt ra là, nếu vài từ ngữ đơn giản có thể làm thay đổi thực tại, tâm lý học còn có thể mang lại cho chúng ta quyền năng để làm chủ những bản năng ẩn giấu nào khác nữa đây? Mọi người hãy cùng suy ngẫm nhé, và hẹn gặp lại trong những chuyên mục phân tích thú vị tiếp theo.